Rồi, bây giờ chúng ta sẽ chuẩn bị nguyên liệu để làm món trứng rất đặc biệt nha, trứng chiên. Trước tiên thì chúng ta phải có hải sản nè, mực nè, tôm nè, ha. Rồi bắp hạt nữa, bạn có thể mua ngoài chợ á, nhiều lắm. Rồi cả cái trứng vịt đây, hộp vịt lộn. Rồi chúng ta bắt đầu tiến hành đi. Còn này nữa, rau củ nữa, ớt chuông rồi hành tây ha. Chúng ta sẽ làm một cái món trứng chiên rất là đặc biệt cho cả gia đình ăn. Rồi. Chúng ta thái hành như bình thường ha. Trứng chiên phải có hành tây thì nó thơm.